vui đến trường. Chú chim sâu nho nhỏ hót véo von trên cành. Trái mặt trời chín đỏ, mỉm cười cùng mây xanh. Đón chào một ngày mới, nắng hồng lên bốn phương. Lòng em vui phơi phới, bước tung tăng đến trường. Tiếng trống vừa rục rã, trang sách hồng mở ra. Giọng thầy sao ấm quá, nét chữ em hiền hòa. Em vui cùng bè bạn, học hành càng hăng say. Ước mơ đầy năm tháng, em lớn lên từng ngày. Tác giả Nguyễn Lãm Thắng.